Tình mới của Phùng Thiệu Phong phản đối Triệu Lệ Dĩnh. Thiệu Phong nghe phải lòng cô ấy qua vở kịch. Và còn một lý do ẩn giấu khác khiến họ ly hôn. Để mang đến cho bạn trải nghiệm đọc và tương tác tốt hơn, cũng như giúp bạn xem được nhiều nội dung hơn một cách kịp thời. Vui lòng nhấp vào để theo dõi kênh Người Nổi Tiếng TV 24 giờ, và chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin thú vị cho bạn mỗi ngày. Tình mới của Phùng Thiệu Phong phản đối Triệu Lệ Dĩnh. Người đàn ông nghe phải lòng cô ấy qua vở kịch, và còn một lý do ẩn giấu khác khiến họ ly hôn. Trong 2 năm qua, vụ ly hôn giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã thu hút rất nhiều sự chú ý trong giới giải trí và trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi của mọi người. Mọi người đều giỏi buôn chuyện và biết mọi chuyện riêng tư của cặp đôi nổi tiếng này. Giờ đây, sau 3 năm ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã bắt đầu cuộc sống. Mối tình trong quá khứ của cô với Phùng Thiệu Phong là một câu chuyện đáng ghen tị. Câu chuyện bắt đầu vào năm 2018, khi cả hai bỏ qua giai đoạn hẹn hò và chính thức tuyên bố kết hôn, khiến mọi người đều bị sốc. Ngay sau đó, vào năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh đã sinh một cậu con trai kháu khỉnh. Đó chỉ đơn giản là một cuộc hôn nhân sắp đặt diễn ra nhanh như chớp. Nhưng ai có thể ngờ rằng cặp đôi được thế giới bên ngoài coi là cặp đôi mẫu mực này lại ly hôn chỉ trong chớp mắt. Chúng ta hãy bắt đầu từ đầu. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong gặp nhau nhờ bộ phim Minh Lan truyện. Hai người họ vào vai một cặp đôi đáng ghen tị trong vở kịch, và không ngờ họ cũng đã yêu nhau ngoài đời. Sau khi hợp tác trong nhiều bộ phim, mối quan hệ của họ ngày càng sâu sắc hơn. Nhưng đúng lúc mọi người nghĩ rằng họ sẽ bên nhau già đi thì cả hai bất ngờ tuyên bố ly hôn. Họ không hề nhắc đến lý do chia tay mà chỉ ám chỉ rằng lý do là vì họ quá bận rộn với công việc và hiếm khi ở bên nhau. Tất nhiên, lời giải thích này khó có thể thuyết phục được mọi người. Rốt cuộc thì cuộc sống trước đây của họ tốt đẹp đến mức nào? Khi Triệu Lệ Dĩnh mang thai, Phùng Thiệu Phong rất chu đáo và luôn ở bên phục vụ cô. Sau khi ly hôn, bố mẹ Triệu Lệ Dĩnh đã có mặt khi chứng kiến Phùng Thiệu Phong bị đuổi khỏi nhà. Đây thực sự là cảnh tượng cho thấy mỗi gia đình đều có vấn đề riêng. Vậy lý do nào khiến cặp đôi nổi tiếng này đột nhiên chia tay? Có bên thứ ba nào gây rắc rối không? Hay là xung đột của họ thực sự khó giải quyết? Sau đó, khi ngày càng nhiều câu chuyện bên trong được phơi bày, mọi người dần dần thấy được toàn bộ câu chuyện. Đã có rất nhiều tin đồn cho thấy cuộc hôn nhân của họ đã có rạn nứt. Ví dụ, vào năm 2020, Triệu Lệ Dĩnh đã khoe hình xăm ở một bên bàn tay của mình trên một nền tảng mạng xã hội, làm dấy lên sự đồn đoán từ thế giới bên ngoài về tình trạng hôn nhân của cặp đôi. Quay trở lại thời điểm năm 2019. Truyền thông tiết lộ Phùng Thiệu Phong có quan hệ thân mật với một cô gái và qua đêm với nhau, làm dấy lên đồn đoán từ bên ngoài rằng Phùng Thiệu Phong đã ngoại tình. Mặc dù Phùng Thiệu Phong đã trả lời vấn đề này vào thời điểm đó, nhưng luôn mang lại cho mọi người cảm giác mơ hồ và che giấu. Tuy nhiên, điều mà mọi người chỉ trích nhiều nhất là khoảng cách về xuất thân giữa họ quá lớn. Đây thực sự là một trở ngại lớn đối với hai người họ. Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có ở Thượng Hải và đã sống cuộc sống của thế hệ giàu có thứ hai ngay từ khi là một cô gái nhà quê đã ra ngoài làm việc từ khi còn nhỏ. Khoảng cách giữa người giàu và người nghèo, cùng với sự chênh lệch về trình độ giáo dục và văn hóa, đã khiến hai bên có những khác biệt lớn trong triết lý sống. Hơn nữa, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh vừa mới bắt đầu, làm sao cô có thể sẵn sàng làm một bà nội trợ? Ngược lại, Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có và không có ý định phát triển sự nghiệp. Anh ta có thể sống mà không cần làm gì cả ngày. Xung đột giữa hai người ngày càng trở nên căng thẳng và có thể hiểu được tại sao họ lại chia tay trong điều kiện không mấy tốt đẹp. Ngoài những khác biệt lớn về trình độ học vấn và triết lý sống, một lý do quan trọng hơn khiến cả hai cuối cùng quyết định ly hôn là Phùng Thiệu Phong có thể chưa bao giờ thật lòng với Triệu Lệ Dĩnh. Chúng ta hãy cùng nhìn lại lịch sử tình cảm trong quá khứ của Phùng Thiệu Phong.
bao giờ phải lo lắng về thức ăn và quần áo từ khi còn nhỏ. Ông không có sự trân trọng sâu sắc đối với nhiều thứ. Khi nói đến các mối quan hệ, anh ấy đối xử với phụ nữ như đồ chơi giải trí hơn là người bạn đời thực sự. Mọi người đều biết rằng trước khi yêu Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong là một chàng trai có tính cách lãng mạn. Anh từng có scandal với nhiều nữ diễn viên như Dương Mịch, Lưu Diệc Phi, Nghê Ni. Có thể nói anh đã ngủ với vô số phụ nữ. Lý do Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng nhập vai và trở thành vợ của anh đơn giản là vì cô rất nổi tiếng vào thời điểm đó. Có ngoại hình nổi bật và sự nghiệp đang ở đỉnh cao. Vào thời điểm mới kết hôn, Phùng Thiệu Phong thực sự rất cẩn thận và chu đáo với Triệu Lệ Dĩnh, luôn tỏ ra là một người chồng chung thủy. Khi cô mang thai, anh luôn ở bên cạnh cô, anh còn khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp và cũng là một trong những lý do khiến Triệu Lệ Dĩnh bị anh ta lừa dối. Cô nghĩ Phùng Thiệu Phong thật sự yêu cô. Không ngờ, không lâu sau khi kết hôn, Phùng Thiệu Phong lại bắt đầu cuộc chiến tranh du kích ghê quen thuộc. Nhiều vụ bê bối lan truyền nhanh như cháy rừng. Và tin đồn về mối quan hệ thân mật của ông với nhiều ngôi sao nữ tiếp tục xuất hiện. Mặc dù anh ta luôn phủ nhận mỗi lần bị vạch trần, nhưng trong mắt người ngoài, anh ta chỉ là một kẻ cặn bã xa hoa và trụy lạc. Là một người phụ nữ thành đạt, làm sao Triệu Lệ Dĩnh có thể chịu đựng được việc chồng bỏ rơi mình? Thêm vào đó, tính cách lười biếng không muốn nỗ lực vì sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong khiến cô mất hết hy vọng vào cuộc hôn nhân này. Vì vậy, lựa chọn tốt nhất cho cả hai là mỗi người đi theo một con đường riêng. Tuy nhiên, ly hôn không có nghĩa là Phùng Thiệu Phong sẽ ghét. Trên thực tế, kể từ khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, cuộc chiến du kích của anh đã trở nên không thể kiểm soát. Nhiều mối tình lãng mạn mới liên tục bị phát hiện, khiến thế giới bên ngoài ngạc nhiên. Ví dụ, vào năm 2022, các tay săn ảnh đã phát hiện Phùng Thiệu Phong và một người phụ nữ lạ mặt ra vào cùng một nhà hàng. Triệu Lệ Dĩnh và đoàn làm phim cũng đang dùng bữa tại nhà hàng vào thời điểm đó và cô đã chứng kiến tận mắt chuyện tình của chồng cũ. Điều thậm chí còn gây sốc hơn nữa là đây chỉ là một trong những vụ án nhỏ mà Phùng Thiệu Phong từng bị chụp ảnh. Chỉ trong năm nay, người ta đã tiết lộ rằng anh đã có bạn gái trẻ và hai người đã yêu nhau say đắm. Tôi nghe nói cô bạn gái này trước đây đã từng phản đối Triệu Lệ Dĩnh và liên tục gọi điện quấy rối cô ấy khi cô ấy đang dùng bữa tối với Phùng Thiệu Phong. Thật sự là, đối mặt với hành vi của chồng cũ, Triệu Lệ Dĩnh trừng mắt nhìn anh ta và tránh xa anh ta hết mức có thể. Nhưng vì tương lai của con trai, bà vẫn giữ được sự kiềm chế cao độ. Hiện nay, cô dành phần lớn thời gian để chăm sóc con một mình và cố gắng tránh tiếp xúc quá nhiều với Phùng Thiệu Phong. Ngay cả vào những ngày lễ quan trọng, cô cũng chỉ ăn tối đơn giản với chồng cũ và những người khác. Thời gian còn lại, con trai cô sẽ được cô, bố mẹ và họ hàng chăm sóc. Về quyền nuôi con trai, ngay từ đầu Triệu Lệ Dĩnh dường như đã tự nguyện từ bỏ. Nhưng giờ đây có vẻ như cô đang chứng minh tình yêu của mình dành cho con trai bằng hành động. Thay vì để đứa trẻ sống trong một gia đình bất ổn, tốt hơn là để đứa trẻ lớn lên cùng cô ấy, đó chính là